Kính thưa quý bạn đạo, một trong những di sản quý báu mà Đức Thầy Lương Sĩ Hằng Vĩ Kiên đã để lại cho vô vi chúng ta là hơn 1.000 bài thơ mà Đức Thầy đã bắt đầu viết từ những năm 1958 cho đến năm 2009. Chúng ta với nhiệm vụ gìn giữ để không bị mai một theo thời gian và trách nhiệm truyền tải để bạn đạo có thể đọc và nghe được tất cả những bài thơ của Đức Thầy, chúng tôi thành tâm đọc và phát hành trên mạng YouTube qua kênh Vô Vi Online. Thương mời quý bạn đạo lắng nghe và cùng đọc chung. Cùng đọc thơ Đức Thầy. Bài thơ Minh Tâm. Tâm lành khai triển chơn tâm tịnh, thức giác bình tâm tự xét minh. Đạo đức không còn ôm chấp trách, hòa mình thanh nhẹ tự mình minh. Gỡ rối thực hành xét trí tâm, thành tâm phục vụ chẳng sai lầm. Quy nguyên diền mối gieo duyên tốt, tự cứu giúp người lý diệu thâm. Chung hành nhiều tiếng quy muôn một, rõ lẽ trời ban tịnh pháp quan. Trí tuệ không ngừng gieo ý tốt, bình tâm học hỏi tiếng chung đàn. Thức tỉnh tâm tư tạo dựng đàn, cùng chung tiến hóa trí tâm an. Đời là tạm cảnh tâm hành tiến, cảm thức trần gian tự khai màn. Thanh tịnh vui hành trong thức giác, bền lâu vững tiến tự mình an. Khai thông trí tuệ minh chân pháp, giải tiến tâm lành trí sáng ban. Đường đi trong sáng tự mình hoài, phát triển xa gần tự vượt qua. Địa lợi nhân hòa trong ý thức, bình minh sáng tỏa rõ gần xa. Đồng hành tiến giải trí tâm thanh, phát triển tâm tu mở các ngành. Tâm đạo tình đời không giấy động, bình minh quang chiếu ý tâm thanh. Minh tâm tự sửa quy thân hành, giải tỏa phiền ưu tự tiến nhanh. Cảm thức điều lành tâm dứt khoát, giải mê phá chấp tự hành thanh. Quy hội chân linh tự tiến hành, thực hành chất pháp tự phân ranh. Đạo đời lẫn lộn không ranh giới, thức giác bình tâm rõ ý thanh. Hồn nhiên phân giải đường tu tiến, thực hiện tâm tu chẳng có phiền. Duyên nợ trần tình nay chẳng có, tự nhiên thông cảm tự chân hành.
khai tâm mở trí tự phân biệt, thực hiện chân tu trí cảm an, quy hội tình trời trong sống động. Càng tu càng hiểu trí càng an, giải tà quy chánh chuyển hư vô, học hỏi không ngừng tự thức vô. Lục tự phân minh phần trí đạo, tâm tu tự giác niệm Nam Mô. Trăng sao ban chiếu quy thiền định, nhập định quang minh rõ tiến trình. Xây dựng quy hồi tâm ổn định, chân hành tự đẹp tự phân minh. Sáng suốt ban vui phát triển hoài, vô sanh bất diệt chẳng lầm sai. Cùng chung tu tiến vui muôn thuở, nhớ bạn đồng hành chẳng tạo sai. Pháp luân thường chuyển hiệp chân lời, diễn tiến không ngừng rõ các nơi. Quy một tình trời xuyên sự thật, pháp quan thanh nhẹ tiến từ thời. Nhập định minh tâm hướng cảnh trời, bình an khai mở rõ chân lời. Quý yêu nguyên khí trời ban phước, giải tỏa phiền ưu tự thảnh thơi. Hòa đồng điển giới tâm khai triển, thức giác bình tâm chẳng lụy phiền. Khổ hạnh thực hành duyên đạt tốt, trùng tu giải nhiệt thật là yên. Độ thế tâm tu chẳng lụy phiền, duyên trời tốt đẹp vẫn xe duyên. Quy nguyên một mối tâm cùng thức, uyển chuyển không ngừng tự tạo duyên. Vượt khỏi trần tâm chẳng loạn điên, quy y Phật Pháp tự mình hiền. Giải phần ô trược chúng hành triển, quý mến trời cao tự mình xuyên. Chung tiếng đồng hành tâm giải nghiệp, bình minh ban chiếu trí tâm yên. Tình đời đen bạc không phiền não, giải nghiệp tâm minh chẳng còn riêng. Lương Sĩ Hằng. Bài thơ Cô gái bán khoai Việt Nam. Em ơi chị khổ hằng ngày, gánh em đi bán nơi này nơi kia. Em chị không lìa, xét em thấy cảnh phân chia đạo đời. Bàn tay sắp đặt của trời đưa em xuống thế lập đời cứu sinh. Nằm em dưới đất một mình, chờ ngày phát triển thương tình ban khai. Thân em nhỏ bé nhưng tài, giúp người đói khổ mỗi ngày mỗi qua. Dù cho họ chánh hay tà, em cùng tấm đạo phân hòa nơi nơi. Sao em không luận lý đời, cuộc đời tạm
sống do trời với em. Chỉ nay xét cảnh thấy thèm, thấy em làm việc thân em thực hành. Tình thương triển hóa đắc thành, khổ nhưng lại sướng ngành ngành nhờ em. Loài người sao lại lem nhem, ăn mà không biết ai đem cho mình. Ai đã cấu tạo đẹp xinh, tình thương em chị đón nghinh ngoài đường. Vì đời chị phải đo lường, đổi trao tiền bạc tình thương phai lần. Đời em chị cũng rất cần, nhờ em chị hiểu dần dần nguyên căn. Đời là tạm bỡ khó khăn, học rồi lại tiến cơ cần đó em. Thấy em chị đói lại thèm, khi no quên mất thân em bơ phờ. Mặc cho cát bụi dẫm dơ, đời là tạm cảnh xa cơ phải chiều. Em ơi, chị nhớ em nhiều, thương em trong lúc điều hiu một mình. Xét xem nguyên lý nghĩa tình, cùng chung tiến hóa chính mình phải lo. Thiên cơ chuyển hóa dặn dò, phong ba bão táp phải mò mà đi. Cùng chung đàm đạo cùng ghi, em làm việc phước em thì tiến nhanh. Lương Sĩ Hằng. Bài thơ Thăng trầm cõi thế, xác thân cặn bã thanh quang, muôn chiều quy một tạo an tạo hòa. Trong ngoài hiểu được thấy ta, khả năng sẵn có chan hòa quý thương. Bên trong đủ lối đủ đường, bên ngoài cũng vậy khai đường tự đi. Cơ hình tạng phủ đã ghi, nguyên năng thanh nhẹ tự truy tự hòa. Tình đời tình đạo phân qua, càng khôn quý một chuyển ra thực hành. Cảnh đời kích động cạnh tranh, chơn tâm không có lại sanh đủ điều. Từ đời loạn động đến siêu, đều giam trong thức tạo nhiều loạn tâm. Lắm khi tự cảm thì thầm, không bờ không bến không tầm được chi. Tự mình phải xét phải suy, quy về nội thức tâm thì đạt an. Bình tâm học hỏi bạc bàn, do đâu mà có ta đang truy tầm. Cộng đồng siêu lý diệu thâm, tâm ta tâm họ tâm tầm nguyên lai. Do đâu đã khéo an bài, người không muốn chết lại đài tâm thân. Hướng ngoài lão đảo bần thần, nghĩa ân tạm bợ
khó phân xử hòa. Bên trong loạn động thân ma, không còn trật tự hát la om sòm. Quên đi thể xác phần hồn, bất cần trật tự ác ôn giết mình. Nói năng lý luận chơn tình, miệng mang chất độc giết mình không hay. Đâu dè thiên hạ đã bày, ăn vô sanh bệnh ngày ngày nặng thêm. Nằm lòng tham thực đêm đêm, tiết ra độc chất khó êm khó hòa. Xác thân khối óc ta bà, bày ra đủ thứ khó hòa nội tâm. Vận hành luật đã khai tâm, lục phủ ngũ tạng âm dương điều hòa. Thực hành học hỏi gần xa, ăn vô hít thở cho ra cõi trần. Xác hồn thanh lọc lần lần, từ không đến có, đi lần đến không. Bên ngoài cảm thức bên trong, xác thân bệnh hoạn mới tầm thiên cơ. Tử sanh sanh tử nhiều giờ, đổi thay thay đổi tùy cơ thực hành. Luật đà ban bộ rành rành, sanh trụ hoại diệt hồi sanh rõ ràng. Ăn vô nhai nhuyễn bạc bàn, 40 nhịp độ chuyển sang tạng tỳ. Đến đây khai triển tùy nghi, quên đi thù hận sân si chẳng còn. Tiến theo nguyên lý đường mòn, non già đường ruột sống còn hồi sinh. Thực hành khai triển hành trình, kết thành máu sống khai minh đạo đời. Đến đây cảm thấy tình trời, không bao giờ bỏ không rời các con. Khí thanh ban bố nỉ non, trong ngoài đồng nhịp vuông tròn dựng xây. Triển khai tâm thức hằng ngày, cảm thông nội tạng đang xây tình đời. Nhân ông cũng đã hết thời, không sai giải tỏa được lời độ tha. Bắt cầu nhịn nhục thứ tha, tìm qua lối thoát vượt qua non già. Toàn thân bộ ruột phân qua, nhiệm vụ trọng trách cố mà thực thi. Đâu dè tích trữ nhiều kỳ, ố trượt bế tắc dự thi hoài hoài. Bất thông trở lại học bài, xác thân bệnh hoạn ngày ngày lo âu. Đâu là bến giác bến tà, đâu là cơ cấu trời trao cho hồn. Xác thân tâm tối ác ôn, dời theo đường dục sanh tồn mất luôn. Đấu tranh chẳng bỏ chẳng buông, chạy theo động loạn cuốn cuồng nội tâm. Sanh tồn nguyên lý diệu thâm, nay đà
thức giác giữ tâm thanh hòa. Trước mắt sẵn có ly trà, từ đâu đã đến lập hòa với ta. Âm thầm tự nghiệm suy ra, ngũ hành cấu trúc mặn mà hòa tan. Uống vô chẳng có bàng hoàng, các nơi sống động tình ban tràn đầy. Càn khôn vũ trụ xưa nay, trà ngon một tách tỉnh say đạo đời. Thức tâm trực nhớ hợp thời, vận hành trong luật gió trời ân ban. Lệ rơi cảm thức đôi hàng, mừng thầm mừng đã sống an tình trời. Chẳng còn méo mó chân lời, lui về thực chất nơi nơi cảm hòa. Càn khôn vũ trụ tình cha, quy về một mối chan hòa tình thương. Xem đời thủy điển giữa nương, thanh thanh trượt trượt gieo gương thế trần. Tạo đường gia kế nghĩa ân, mỗi đường vừa phải tiến gần với nhau. Cùng chung xây dựng trước sau, kẻ mau người chậm vẫn trao đổi tình. Đi đi lại lại một mình, ly trà cũng vậy kết tinh độ đời. Tiến thăng giải tỏa hợp thời, lọc phần ô trượt nơi nơi an toàn. Thực hành sáng suốt tâm an, sửa mình là chánh mọi đàn yên vui. Tự mình thức giác rèn trui, an vui thanh tịnh chung vui với trà. Tự mình thức giác xuất ra, trà tiên sẵn có chan hoa đổ tình. Quy hồi nguyên lý tâm linh, gieo duyên khắp xứ tỏ tình sáng ban. Càn khôn vũ trụ khai màn, giúp hồn tiến hóa khai đàn tự đi. Thần kinh khối óc chuyển ghi, thức hồn tự thức tự trong chơn hồn. Cảnh đời ly tán dập dồn, màu nào sắc nấy vẫn tôn luật trời. Trong không mà có tạm thời, đến đây học hỏi tự rời ra đi. Cảnh đời là bãi trường thi, học xong bài học tùy nghi tiến hành. Chẳng còn lý luận cạnh tranh, trễ tàu phải thức sớm hành đến nơi. Chung trà phản phất nơi nơi, thi thơ thánh thoát giữ nơi thanh bình. Tâm thân duyên nghiệp hành trình, hướng về thanh nhẹ do mình dựng xây. Thanh quan vốn cảnh vui vầy, trở về trật tự tâm này đạt an. Chuyển khuynh đạo pháp bạc bàng, giải mê phá chấp
tâm an đời đời. Tự mình thức giác xa rời, chẳng còn loạn động tạo nơi lu mờ. Bình tâm cảm thức thiên cơ, nằm trong nguyên lý tóc tơ thực hành. Điển quang ban chiếu hóa sanh, tâm thành tự đẹp thực hành đến nơi. Thương yêu chẳng muốn xa rời, trời cao bể rộng tạo nơi dung hòa. Tình người sánh tợ tình ta, chan hòa sống động vượt qua đạo đời. Chân tu cảm thức hợp thời, dưỡng phần thanh nhẹ tự rời tham sân. Thực hành khai triển cao tầng, ngồi đây hiểu đó lần lần đạt thông. Bền lòng cảm thức lý công, cùng chung khai triển mở vòng độ tha. Bắt tay làm việc chúng nhà, của trời rõ rệt ta hòa sửa tâm. Thương yêu tha thứ mừng thầm, chuyển về chân trạng tự tầm sửa tu. Biết mình đã bị mê mù, tâm thân không biết khó tu khó hòa. Từ trong huyền bí diễn ra, khoa học cởi mở thật thà thương yêu. Cảm minh nguyên lý hiểu nhiều, tâm hồn thanh nhẹ đạt siêu đạt hòa. Tình trời cấu trúc trong ta, khai tâm mở trí vượt qua khổ nạn. Thương yêu vui đẹp bạc bàng, trong người đầy đủ tâm an vận hành. Ức niên cấu trúc đạt thành, tu tâm khám phá ngọn ngành sáng ban. Thế gian cho đến thiên đàng, trong ta có sẵn khai màn tự đi. Chẳng còn loạn động thị phi, lui về thực chất tự vi tiến lần. Nhân sinh mỗi phước mỗi phần, thực thi chân pháp lần lần tiến lên. Trở về căn bản đạo nền, dân trời dân Phật bỏ quên hận thù. Trở về lọc ruột giải mù, ruột là nguồn rễ thân tu tại trần. Hút vào độc chất phát phân, tim gan thận trược khó phân đạo đời. Vô vi khai triển hợp thời, huyền bí thức giác lập đời tân dân. Thực hành thanh lọc góp phần, nói ra lợi hại tối cần sửa tu. Tránh đi bệnh hoạn mê mù, thế giới lầm phải khó tu khó hòa. Giáng trần học luật tình cha, tinh vi sống động chan hòa ân ban. Minh tâm kiến tánh bạc bàn, ai ai cũng có ngàn vàng trong tâm.
nằm trong nguyên lý diệu thâm, tầm đường bổ khuyết, dương âm điều hòa. Lý đời chết bảy còn ba, tâm ta thức giấc tự hòa giải mê. Chuyện đời lắm chuyện ê chề, vô vi cũng vậy, cũng pha lắm tuồng. Giải thông đủ thứ về nguồn, ly trà chung uống, cuốn cuồng sửa tâm. Hát ba lần, chung nhau tự thức siêu cường, tâm thân sẵn có, yêu thương muôn loài. Lương Sĩ Hằng.